Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món ốc heo chân bí đỏ thơm ngon không có bị tanh. Món ốc heo chân bí đỏ có nhiều chất dinh dưỡng, giúp bồi bổ sức khỏe, tăng cường trí nhớ, bổ não, tốt cho người bị rối loạn tiền đình. Đặc biệt cái món ăn này rất là bổ dưỡng cho trẻ nhỏ. Cách làm của món ốc heo chân bí đỏ rất là đơn giản, nguyên liệu dễ tìm. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện nhé. Để làm món này thì ở đây mình có là 2 bộ ốc heo đã được làm sẵn. Ốc heo này mình mua ngoài chợ, các bạn chọn loại còn tươi ngon. Mình chuẩn bị thêm ở đây là 2 quả bí. 2 quả bí non, nếu không có bí non các bạn chọn bí hồ lô cũng được. Mình có ở đây là thêm là hành, ngò, củ hành tím, ớt và củ gừng. Gia vị thì mình không cần phải chuẩn bị nhiều loại, mình chỉ sử dụng rất là đơn giản, đó là hạt nêm, nước mắm và tiêu xay. Trước tiên là mình sẽ đi rửa cái phần ốc heo. Mình chuẩn bị một cái thau nước và cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối. Mình sẽ rửa ốc heo dưới vòi nước. Các bạn dùng tay các bạn lột bỏ cái phần màng bên ngoài của ốc heo. Cái phần màng và những cái chỉ máu bên ngoài này sẽ làm cho ốc heo bị tanh, nên các bạn phải rửa và lột sạch. Ốc heo nó rất là mềm nên các bạn khi làm các bạn nhớ nhẹ nhàng thôi nha, để thôi ốc heo của mình bị bể hết á. Khi chọn mua ốc heo thì các bạn quan sát thấy cái màng bên ngoài của ốc heo còn nguyên vẹn, không có bị bể, không có các vết bầm và không có mùi hôi. Các bạn sờ tay vào các bạn thấy ốc heo không có bị mềm quá, là ốc heo còn tươi ngon. Nếu như các bạn chọn ốc heo không có tươi ngon, các bạn chưng các bạn nghe nó có cái mùi tanh, ăn không có được ngon. Sau khi mà đã rửa sạch cái lớp màng và chỉ máu thì mình sẽ cho vào thau nước muối, mình ngâm khoảng 2-3 phút để cho ốc heo nó sạch và giảm bớt đi cái mùi tanh. Ngâm được khoảng 2-3 phút thì mình sẽ cho ra một cái rổ và mình để cho nó thật là ráo nước. Bí non này thì các bạn sẽ rửa thật sạch với nước lạnh để loại bỏ các chất dơ, chất bụi bẩn, và mình ngâm sơ qua với nước muối. Vì sau khi mà mình chưng xong là mình sẽ ăn luôn được cả cái phần vỏ của trái bí. Ốc heo sau khi mà đã ráo thì mình sẽ đi ướp gia vị. Mình cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê nước mắm và một ít tiêu. Này là mình làm cho người lớn ăn nha các bạn. Nếu các bạn làm cho em bé ăn thì các bạn sẽ không để tiêu. Để cho ốc heo nó thấm gia vị thì các bạn sẽ dùng cái muỗng, các bạn đảo nhẹ qua lại cái phần ốc heo thôi. Các bạn đừng có trộn nhiều quá. Các bạn trộn nhiều quá là ốc heo của mình nó bị bể hết nha các bạn. Khi mà đã trộn đều gia vị thì mình sẽ để ốc heo đó mình ướp khoảng 2-3 phút và mình đi chuẩn bị cái phần bí. Bí này thì các bạn sẽ dùng dao, các bạn cắt cái phần lớp mặt trên của quả bí ra. Cái phần mặt trên của cái quả bí thì mình sẽ dùng mình làm nắp đậy. Cái phần phía trên của trái bí này nếu mà bạn nào khéo tay thì các bạn sẽ dùng mũi dao các bạn tỉa hoa. Còn mình thì mình chỉ cắt ngang cái mặt thôi. Sau đó các bạn sẽ dùng một cái muỗng để mình nạo bỏ đi cái phần ruột của quả bí. Các bạn nạo sạch cái phần ruột và hột bên trong quả bí ra luôn nha các bạn. Một quả bí như vậy thì mình chưng chung với một bộ ốc heo. Chưng ốc heo mình sử dụng bí non vì trong bí non nó có rất là nhiều chất dinh dưỡng. Sau khi mà đã nạo hết cái phần ruột trong quả bí ra thì mình sẽ cho cái phần ốc heo mà mình đã ướp lúc nãy vào. Cái phần gia vị mà mình nêm nếm vào ốc heo lúc nãy mình có thể thay đổi tùy theo khẩu vị của gia đình mình, hoặc là tùy vào mình làm cho người lớn hay em bé ăn. Cho ốc heo vào bí đỏ xong để giảm cái mùi tanh của ốc heo và tăng cái độ thơm ngon cho món bí đỏ chân ốc heo thì các bạn sẽ cho củ hành tím cắt lát và gừng cắt sợi vào. Thêm một ít hành lá nữa. Những cái gia vị này các bạn có thể là tùy vào mình làm cho người lớn hay em bé thì mình sẽ thay đổi nha. Và cuối cùng mình sẽ cho một ít tiêu lên. Mình sẽ đậy nắp trái bí lại và mình chuẩn bị đem đi chưng. Các bạn chuẩn bị một cái sửng hoặc là một cái nồi hấp. Các bạn sẽ cho lần lượt từng quả bí vào để mà mình chưng cách thủy.
Sau đó mình sẽ đậy nắp nồi lại và mở lửa cho thật lớn cho nước nó sôi bừng lên. Hơi nước sẽ làm cho quả bí và ốc heo của mình nó mau chín. Thời gian để cho bí và ốc heo nó chín là tầm khoảng 30 phút. Mình chưng được khoảng 30 phút thì bây giờ mình sẽ mở nắp nồi ra mình xem thử. Hơi nước bốc lên nghi ngút. Các bạn nhớ cẩn thận khi mở nắp nồi ra để không thôi nó bị phỏng thôi nha. Cái mùi thơm từ bí và ốc heo nó tỏa lên nghe rất là hấp dẫn. Để biết bí và ốc heo đã chắc chắn chín chưa, các bạn sẽ sử dụng một cái nĩa. Các bạn xiên qua quả bí. Rất là mềm luôn. Như vậy là bí và ốc heo của mình đã chín rồi đấy. Mình sẽ tắt bếp và đợi cho nó nguội lại một xíu. Mình mở quả bí ra cho các bạn xem nè. Nhìn hấp dẫn quá phải không mấy bạn? Bây giờ bí nó đã hơi nguội rồi, mình sẽ lấy ra nha. Ốc heo thì ngoài chưng với bí đỏ thì các bạn cũng có thể làm rất là nhiều món khác, như là nấu súp, chiên hoặc là hầm với thuốc bắc. Do ốc heo có nhiều chất dinh dưỡng nên nó rất là thích hợp để bồi bổ sức khỏe cho nhiều người. Đặc biệt là các bé đang vào độ tuổi ăn dặm. Món ốc heo hầm bí đỏ này ăn sẽ ngon hơn khi nó còn nóng, nên bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Miếng ốc heo còn nóng, khói bốc lên nghi ngút. Khi ăn vào có cảm giác béo ngậy với mùi thơm của hành, gừng, xen lẫn với vị cay của tiêu. Bí đỏ dẻo, có vị ngọt, bùi, ốc heo thì không hề bị tanh. Món ốc heo chưng bí đỏ nguyên liệu dễ tìm, cách làm đơn giản. Các bạn hãy thử vào bếp làm để bồi bổ sức khỏe cho gia đình mình và để lại dưới bình luận để cùng chia sẻ với mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!